Bên cạnh việc đầu tư những điểm vui chơi phục vụ du khách, Thái Lan còn biết cách lấy lòng các thượng đế bằng thái độ niềm nở. Đó là lý do tại sao tên gọi xứ sở của những nụ cười được ra đời. Ngoài cái danh xưng là đất nước của những nụ cười, nơi đây cũng được biết đến là đất nước của những chàng trai chuyển giới. So với các quốc gia khác như Philippines hay Malaysia, thì Thái Lan có lịch sử lâu đời hơn và số lượng chàng trai chuyển giới cao nhất thế giới. Những người chuyển giới hay ladyboy rất phổ biến ở Thái Lan và bạn sẽ nhìn thấy họ ở khắp mọi nơi trên đường phố, trên tàu điện ngầm, trong nhà hàng và đặc biệt là ở các khu vực có cuộc sống về đêm. Đó là hình ảnh đặc trưng của Thái Lan, một đất nước tôn trọng sự đa dạng và chấp nhận mọi khác biệt. Hôm nay, hãy cùng Kênh Nhất Thế Giới khám phá thế giới đầy màu sắc của ladyboy Thái Lan và tìm hiểu về cuộc sống, văn hóa của cộng đồng đặc biệt này nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của Kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Họ được gọi là ca thoi ở Thái Lan. Thuật ngữ ladyboy, chuyển giới hoặc giới tính thứ ba hiếm khi được sử dụng ở Thái Lan. Thay vào đó, thuật ngữ phổ biến là cạc thơi từng được sử dụng để định nghĩa những người liên giới tính, những con người sinh ra với cơ quan sinh dục không rõ ràng. Người Thái gọi họ là cạc thơi, từ này có lịch sử lâu đời và hàm ý phức tạp hơn chỉ đơn thuần là ladyboy trong tiếng Anh. Cạc thơi đã trở nên rất phổ biến trong xã hội Thái Lan, giống như mọi người khác, họ cũng làm những công việc thường ngày của mình, mua sắm, gặp gỡ bạn bè, sử dụng phương tiện giao thông công cộng, đến thăm chùa. Dân số ladyboy đông đảo ở Thái Lan. Thái Lan có tỷ lệ người chuyển giới cao nhất thế giới. Theo Sam Winter, con số này dao động từ khoảng 10.000 đến không chính thức là 300.000 người thuộc cộng đồng này trong tổng dân số khoảng 70 triệu người. Cao hơn đáng kể so với ước tính của người chuyển giới ở hầu hết các nơi khác. Cộng đồng người Thái tạo ra một môi trường dư luận lành mạnh cho những người có khuynh hướng tình dục khác. Họ có thể tận hưởng sự tự do thể hiện bản thân. Sự chấp nhận của xã hội đối với người cà thơi phụ thuộc vào khu vực họ sinh sống. Nói cách khác, các thành phố lớn được chấp nhận rộng rãi hơn. Ở các thành phố lớn, việc trở thành cà thơi được coi là bình thường hơn. Còn ở các làng quê, cách đối xử với cà thơi được mô tả là khoan dung hơn là chấp nhận. Lịch sử của ladyboy ở Thái Lan. Từ thời Ayutthaya và Thonburi, những người có đặc điểm giới tính không rõ ràng, thường được gọi là cà thơi đã có vai trò quan trọng trong cung đình. Họ được đào tạo về nghệ thuật, âm nhạc và khiêu vũ để phục vụ cho các sự kiện hoàng gia. Trong văn hóa dân gian Thái Lan, có nhiều câu chuyện và truyền thuyết liên quan đến những người có đặc điểm giới tính không rõ ràng. Họ thường được miêu tả là những nhân vật tài năng, thông minh và mang lại may mắn. Tuy nhiên, người ta cho rằng ladyboy Thái Lan đầu tiên xuất hiện vào đầu thế kỷ 14. Vào thời điểm đó, người Thái bắt đầu nhận dạng những gì hiện được gọi là ladyboy. Phật giáo, tôn giáo chính của Thái Lan, nhấn mạnh đến sự khoan dung và chấp nhận mọi sự sống, giúp hiểu được người chuyển giới ở Thái Lan. Điều này tạo ra một môi trường xã hội tương đối cởi mở đối với những người khác biệt. Kinh Phật đầu tiên cũng đề cập đến 3 giới tính, một người đàn ông, một người phụ nữ và một cà thơi. Vì vậy, tôn giáo chính thức cho phép giới tính thứ ba tồn tại. Giáo lý Phật giáo cũng cho rằng hoàn cảnh chúng ta sống ngày nay là sản phẩm của cách chúng ta sống kiếp trước. Một khái niệm khác đằng sau cà thơi là kết quả của nghiệp chướng, cụ thể là một người được sinh ra là cà thơi do hậu quả của một số hành vi sai trái về tình dục trong kiếp trước, hoặc nhiều kiếp trước đó, hoặc họ không hoàn thành vai trò mong đợi trong quá trình sinh sản, chẳng hạn như một người đàn ông không chăm sóc người phụ nữ đang mang thai với mình. Dù vì lý do gì, điều quan trọng cần lưu ý là quan niệm chung cho rằng không thể thoát khỏi nghiệp chướng. Mọi người đều đã từng là cà thơi trong kiếp trước và sẽ lại là cà thơi trong kiếp sau. Do đó, cà thơi cần được đối xử bằng lòng trắc ẩn. Ladyboy hay cà thơi đã và đang là một phần quan trọng của xã hội và văn hóa Thái Lan, từ sự chấp nhận trong Phật giáo, sự phát triển của ngành giải trí, cho đến những thay đổi trong nhận thức xã hội. Lịch sử của họ phản ánh một phần của sự cởi mở và đa dạng trong văn hóa Thái Lan. Cuộc thi sắc đẹp Hoa hậu Hoàng vũ Tiffany. Miss Tiffany S Universe là cuộc thi sắc đẹp dành cho phụ nữ chuyển giới Thái Lan tại Pattaya, Thái Lan. Cuộc thi dành cho tất cả phụ nữ chuyển giới có thể đã hoặc chưa phẫu thuật chuyển đổi giới tính. Cuộc thi Hoa hậu Hoàng vũ Tiffany được tổ chức một lần một năm đang nhận được nhiều sự chú ý hơn, đặc biệt là khi được truyền hình trực tiếp trên truyền hình Thái Lan với lượng người xem trung bình là 15 triệu người.
người chiến thắng Hoa hậu Hoàng vũ Tiffany, sẽ nhận được cúp và vương miện, xe Honda Jazz, giải thưởng tiền mặt, đồ trang sức và các quà tặng khác từ nhà tài trợ. Lady Gaga lấy cảm hứng từ chương trình cabaret. Các chương trình cabaret rất phổ biến và rộng rãi trong văn hóa Thái Lan. Calypso ở Bangkok được cho là nơi Lady Gaga có được nhiều cảm hứng, và Tiffany được so sánh với Hoa hậu Hoàng vũ của văn hóa cà thơi. Những chương trình biểu diễn cabaret này bao gồm các tiết mục ca hát và khiêu vũ công phu với trang phục thanh lịch. Người ta có thể muốn so sánh những chương trình này với các chương trình drag ở Hoa Kỳ, nhưng trong những chương trình này, những người biểu diễn không chỉ đảm nhận vai trò là phụ nữ, nhiều người trong số họ tự nhận mình là phụ nữ. Họ làm việc như người Thái bình thường. Phong cách sống của các cà thơi cũng khác nhau. Tuy nhiên, phần lớn cà thơi sống giống như những người Thái khác. Họ làm nghề cắt tóc, làm phim, mại dâm, phục vụ bàn, người mẫu và những công việc khác mà bạn có thể tìm thấy ở bất kỳ người phụ nữ nào. Họ có mối quan hệ lãng mạn và được phép kết hôn. Cà thơi, giống như những người chuyển giới khác, chỉ là như vậy, vì tất cả đều là con người. Dễ dàng nhìn thấy cà thơi xinh đẹp trên phương tiện truyền thông công cộng. Cà thơi dễ thấy hơn và được chấp nhận hơn trong văn hóa Thái Lan so với người chuyển giới ở các quốc gia khác trên thế giới. Một số người mẫu, ca sĩ và ngôi sao điện ảnh nổi tiếng của Thái Lan là cà thơi, và các tờ báo Thái Lan thường in ảnh những người chiến thắng trong các cuộc thi sắc đẹp dành cho phụ nữ và cà thơi đứng cạnh nhau. Hiện tượng này không chỉ giới hạn ở khu vực thành thị, hầu hết các làng đều có cà thơi và các cuộc thi sắc đẹp cà thơi thường được tổ chức như một phần của hội chợ địa phương. Đàn ông Thái Lan có xu hướng tôn sùng phụ nữ. Liệu có người đàn ông Thái nào muốn trở thành phụ nữ không? Chúng ta có thể trả lời có dễ dàng hơn so với nhiều xã hội khác tại châu Á. Hay nói cách khác, phụ nữ Thái Lan chiếm vị trí thuận lợi hơn trong xã hội Thái Lan so với những nơi khác ở châu Á. Phụ nữ Thái có quyền lực và tiếng nói lớn trong xã hội, và nhiều người đàn ông Thái Lan sẵn sàng hỗ trợ và coi trọng sự nghiệp của vợ hay bạn gái mình. Ở Thái Lan, người mẹ thường có vai trò trụ cột trong gia đình, là người chăm sóc và nuôi dạy con cái, cũng như quản lý tài chính gia đình. Đàn ông Thái Lan thường tỏ lòng kính trọng đối với mẹ và những người phụ nữ lớn tuổi trong gia đình. Điều này tạo nên một nền tảng văn hóa tôn trọng phụ nữ và coi trọng vai trò của họ. Những tác giả cuối cùng này nhận xét rằng đàn ông Thái Lan có xu hướng tôn sùng phụ nữ, gọi họ là Betme, giới tính của người mẹ. Ngược lại, mọi thứ đáng tôn kính đều được coi là nữ tính. Ví dụ một con sông lớn được gọi là mẹ nam, mẹ nước. Theo truyền thống, gia đình của một người đàn ông phải trả giá cô dâu khi con trai kết hôn, trong khi quyền thừa kế tài sản theo truyền thống được trao cho con gái. Trong Phật giáo, sự tôn trọng, lòng từ bi và sự hiếu thảo được coi trọng, và điều này thể hiện rõ trong cách người Thái đối xử với phụ nữ, đặc biệt là người mẹ. Các truyền thống như lễ dâng bông hoa và lễ mẹ ruột trong lễ hội té nước Songkran, Tết Thái Lan, thể hiện sự tôn trọng phụ nữ trong gia đình, nhất là đối với mẹ. Vì thế có thể bản chất thay đổi của phụ nữ để giúp các cà thơi trong nỗ lực được chấp nhận là phụ nữ tại đây. Con đường phát triển cho những người muốn trở thành cà thơi. Con đường trở thành cà thơi ở Thái Lan ngày nay đã trở nên rõ ràng hơn nhờ vào sự phát triển của xã hội và sự hỗ trợ từ cộng đồng. Các hình mẫu nổi tiếng như diễn viên, ca sĩ, người mẫu đã tạo ra một hình ảnh tích cực về cà thơi, truyền cảm hứng cho nhiều bạn trẻ. Cộng đồng cà thơi cũng đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ những người mới đến. Những người đi trước thường chia sẻ kinh nghiệm, kiến thức về hormone, phẫu thuật, cách trang điểm và thậm chí cả cơ hội việc làm, giúp các bạn trẻ tự tin hơn trên con đường khẳng định bản thân và tìm thấy chỗ đứng của mình trong xã hội. Sự nghiệp cà thơi. Chi phí phẫu thuật thẩm mỹ, đặc biệt là phẫu thuật chuyển đổi giới tính, ở Thái Lan có thể khá cao. Một ca phẫu thuật mũi đơn giản có thể tiêu tốn khoảng 240 đô la Mỹ, trong khi phẫu thuật chuyển đổi giới tính có thể lên đến 950 đô la Mỹ. Với mức lương trung bình khá thấp ở Thái Lan, việc tích lũy đủ số tiền cho một ca phẫu thuật là một thử thách lớn đối với nhiều người, đặc biệt là cộng đồng cà thơi. Để trang trải chi phí phẫu thuật, nhiều cà thơi tìm đến công việc tại các quán bar và quán rượu. Môi trường làm việc này thường sôi động với âm nhạc, vũ điệu và trang phục bắt mắt, thu hút đông đảo khách du lịch. Mặc dù mức lương cơ bản có thể không cao, nhưng các cà thơi có thể kiếm thêm thu nhập từ tiền bar của khách.
Ngoài ra, các quán bar còn cung cấp phương tiện cho mại dâm, nơi tạo cơ hội cho khách hàng có thể lợi dụng, và đây cũng là một cách kiếm nhiều tiền hơn để phẫu thuật. Nhiều cà thơi còn nuôi hy vọng gặp được một người nước ngoài có thể giúp đỡ họ về tài chính và hỗ trợ họ định cư ở nước ngoài, nơi họ có thể sống cuộc sống của một người phụ nữ một cách tự do và hợp pháp. Những người lính đẹp trai. Giống như nhiều quốc gia khác, quân đội Thái Lan áp dụng chế độ nghĩa vụ quân sự thông qua hình thức xổ số. Vào ngày nhập ngũ, tất cả nam giới trên 21 tuổi, ngay cả những người không còn coi mình là nam giới, đều phải tham gia xổ số nghĩa vụ quân sự một lần. Trên thực tế, cà thơi hay ladyboy hầu như luôn được miễn nghĩa vụ quân sự, nhưng họ vẫn phải tham gia xổ số. Luật pháp Thái Lan cấm mọi người thay đổi giới tính trên giấy tờ tùy thân quốc gia, vì vậy tất cả phụ nữ chuyển giới vẫn được công nhận chính thức là nam giới. Những cảnh tượng thường niên này về những người phụ nữ ăn mặc đẹp ngồi giữa đám đông tân binh thu hút nhiều ánh nhìn hơn. Bản sắc cà thơi, đâu là giới hạn? Cà thơi, một khái niệm quen thuộc trong văn hóa Thái Lan, đã vượt qua những định nghĩa đơn thuần. Không chỉ đơn giản là một danh từ, cà thơi còn là một bản sắc, một cách thể hiện bản thân. Một người cà thơi có thể là một người đàn ông đồng tính nữ tính hơn, hoặc đơn giản là một cá nhân cảm thấy bản thân không hoàn toàn phù hợp với giới tính được gán cho lúc sinh ra. Điều đáng chú ý là, việc xác định mình là cà thơi không phụ thuộc vào việc có trải qua phẫu thuật chuyển giới hay liệu pháp hóc môn hay không. Nhiều người cà thơi cảm thấy hạnh phúc và hoàn thiện với chính con người mình, bất kể có thay đổi cơ thể hay không. Việc lựa chọn có phẫu thuật hay không là một quyết định cá nhân, phụ thuộc vào hoàn cảnh và mong muốn của mỗi người. Nhiều sự lựa chọn phẫu thuật nữ tính hóa. Cà thơi có thể dễ dàng tiếp cận với hóc môn và phẫu thuật. Các chuỗi cửa hàng thuốc địa phương có thể cung cấp tới 23 chế phẩm hóc môn, tất cả đều có sẵn tại quầy thuốc mà không cần giấy chấp thuận của bác sĩ. Mặt khác, nhiều người ăn mặc như phụ nữ và trải qua nhiều thủ thuật y khoa nữ tính hóa như cấy ghép ngực, hóc môn, tiêm silicone hoặc thu nhỏ yết hầu. Chính vì sự đa dạng và dễ dàng tiếp cận các dịch vụ này mà việc phân biệt cà thơi đôi khi trở nên khó khăn. Dở khóc dở cười vì rắc rối pháp lý. Theo chính phủ Thái Lan, người chuyển giới nam sang nữ về mặt pháp lý là nam giới. Người chuyển giới không thể thay đổi giới tính hợp pháp trên thẻ căn cước. Giới tính khi sinh của người chuyển giới cũng phải giữ nguyên trên hộ chiếu. Điều này có thể dẫn đến sự nhầm lẫn và sự giám sát không mong muốn tại các cửa khẩu biên giới và trạm kiểm soát nhập cư. Gần đây, Thái Lan đã có những bước tiến quan trọng trong việc bảo vệ quyền lợi của người chuyển giới, bao gồm việc xem xét các luật lệ cho phép người chuyển giới được thay đổi giới tính trên giấy tờ tùy thân trong tương lai. Thái Lan cũng cấm hôn nhân đồng giới, nghĩa là khi bạn đời của người chuyển giới qua đời, gia đình người đã khuất sẽ nhận được toàn bộ tài sản. Tuy nhiên, theo thông tin cập nhật mới nhất, nhà vua Thái Lan Maha Vajiralongkorn đã ký luật hôn nhân đồng giới vào ngày 24 tháng 9 và sẽ có hiệu lực sau 120 ngày. Như vậy, các cặp đôi LGBTQ sẽ có thể đăng ký kết hôn vào tháng 1 năm 2025, đưa Thái Lan trở thành quốc gia đầu tiên ở Đông Nam Á và vùng lãnh thổ thứ 3 ở châu Á, sau Đài Loan và Nepal, cho phép kết hôn đồng giới. Theo kế hoạch thì Thái Lan sẽ tổ chức một đám cưới tập thể cho hơn 1.000 cặp đôi LGBTQ tại Bangkok vào ngày 22 tháng 1 năm 2025, ngày đầu tiên luật mới này có hiệu lực. Quán bar Ladyboy. Tất nhiên, còn có Calypso Cabaret và Tiffany S Show Pattaya. Nhưng nếu bạn không muốn xem những chương trình biểu diễn hoành tráng và muốn ngắm nhìn thế giới ngầm của những cô gái chuyển giới, thì các quán bar chuyển giới là lựa chọn tốt nhất dành cho bạn. Tại Nana Plaza ở Bangkok hoặc phố đi bộ Pattaya, bạn có thể tìm thấy một số quán bar Ladyboy thực sự có những thứ, hay đúng hơn là dành cho tất cả mọi người, từ nhân viên quán bar thể thao cao cấp hơn cho đến vũ công múa cột kiểu nữ sinh viên Nhật Bản. Phong trào vì quyền LGBT. Sự trỗi dậy của phong trào vì quyền của người đồng tính, song tính và chuyển giới LGBT đã giúp nâng cao nhận thức của xã hội về vấn đề này. Cộng đồng LGBT ở Thái Lan đã chứng kiến những bước tiến đáng kể trong những năm gần đây, trở thành một trong những cộng đồng LGBT sôi động và có tiếng nói nhất ở châu Á. Với nền văn hóa đa dạng và cởi mở, Thái Lan trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn của cộng đồng LGBT trên thế giới. Sự ủng hộ từ truyền thông, sự phát triển của ngành du lịch và các hoạt động của các tổ chức vì quyền LGBT đã góp phần tạo nên một môi trường xã hội ngày càng bao dung. Tuy nhiên,
Phân biệt đối xử, đặc biệt từ gia đình và cộng đồng, vẫn là một vấn đề nan giải. Bên cạnh đó, các hạn chế về pháp luật như việc chưa công nhận hôn nhân đồng giới và bạo lực cũng gây ra nhiều trở ngại. Dù vậy, với tinh thần đoàn kết và sự ủng hộ của xã hội, cộng đồng LGBT ở Thái Lan đang ngày càng mạnh mẽ và có tiếng nói hơn. Ladyboy thu hút lượng lớn du khách đến Thái Lan để thỏa mãn trí tò mò. Nhưng khi đến đây, các khách du lịch như chúng ta khó có thể phân biệt được khi mới nhìn vào. Thực tế, có phần đông người một khi đã phẫu thuật thì còn đẹp hơn cả các cô gái thật. Thế nên, khó có thể nhận biết nếu nhìn thoáng qua. Nhưng nếu để ý kỹ thì bạn sẽ nhận ra họ. Nhưng trong dù là giới tính nào thì cũng luôn được tôn trọng. Họ chỉ là những người mong muốn được sống đúng với giới tính của mình và sống cuộc đời của mình. Để công khai với xã hội là một điều rất khó khăn. Chính vì vậy chúng ta hãy đồng cảm và sẻ chia cùng họ nhé. 1. Giọng nói. Giọng nói là dấu hiệu đầu tiên của một ladyboy và là thứ mà bạn không thể không chú ý. Nó trầm và nam tính, giọng khàn khàn do chưa làm phẫu thuật dây thanh quản. Ngay cả khi một cô gái trải qua một cuộc phẫu thuật, mọi đặc điểm trên cơ thể của anh ta không khác gì một phụ nữ bình thường. Nhưng giọng nói không thể thay đổi và chúng ta có thể phân biệt trực tiếp và rõ ràng khi nghe giọng nói. 2. Bàn tay. Nếu những mỹ nhân xinh đẹp này chọn cách im lặng và không lên tiếng thì làm sao chúng ta có thể nhận ra được? Đây là phương pháp thứ hai. Chúng ta có thể quan sát bàn tay của họ. Chúng ta đều biết rằng bàn tay của nam giới rất khác so với phụ nữ. Bàn tay của nam giới rất thô và các khớp cũng rất rõ ràng. Vì vậy chúng ta có thể nhìn thấy để nhận biết. Nếu bạn thấy một mỹ nhân Thái Lan xinh đẹp nhưng lại sở hữu đôi bàn tay to và có xương khớp thì khỏi phải nghĩ. Đó là những cô nàng tiểu thư chuyển giới. Đó là lý do nhiều ladyboy chọn cách đeo găng tay để che đi khuyết điểm này. Nhìn chung, đàn ông có bàn tay to hơn phụ nữ. Tuy nhiên, trong trường hợp gặp một vài cà thơi có lòng bàn tay nhỏ bất thường, khi nghi ngờ, chỉ cần cầm tay cô ấy và kiểm tra xem da có mịn như hầu hết các cô gái khác hay không. Đặc biệt, nếu ngón đeo nhẫn của cô ấy dài hơn ngón trỏ thì xin lỗi nhưng có lẽ cô ấy là nam. 3. Quả táo Adam. Đàn ông trưởng thành đều có quả táo của Adam, trong khi phụ nữ thường không có quả táo của Adam. Uống estrogen tuy da dẻ mịn màng hơn nhưng nốt sần sẽ không biến mất. Họ có một quả táo Adam trên cổ. Điều này thường dễ nhận thấy khi nhìn người đó từ phía sau, nhưng bạn cũng có thể nhìn họ từ bên cạnh nếu bạn muốn nhìn rõ hơn. Nếu có một cục u trên cổ họ và nó không phải là thứ gì đó giống như vết bớt thì họ có thể là một ladyboy. Tuy nhiên, những cô gái chuyển giới sẽ cố gắng lừa dối bạn bằng cách phẫu thuật cắt bỏ yết hầu của họ. 4. Chiều cao. Những cô nàng ladyboy hay cà thơi thường cao hơn hầu hết phụ nữ Thái Lan. Vì vậy nếu ai đó có vẻ cao hơn nhiều so với những người xung quanh thì bạn nên kiểm tra. Chiều cao trung bình của phụ nữ Thái Lan là 157,3 cm, trong khi chiều cao trung bình của đàn ông là 167,5 cm. Ngoài ra, bạn có thể yêu cầu cô ấy duỗi thẳng tay ra và cố gắng khép khuỷu tay lại mà không cong tay. Nếu cô ấy có bộ xương phụ nữ bình thường, cô ấy sẽ dễ dàng làm được điều này. Nếu không, xin chúc mừng, bạn đã tìm thấy một ladyboy. 5. Vai rộng và hông hẹp. Con gái thường có vai hẹp và hông rộng, trong khi ladyboy có vai rộng và hông hẹp. Cà thơi thường có bờ vai rộng, đây là dấu hiệu cho thấy họ đã từng là đàn ông. Vâng, thực ra thì khá đơn giản, nam giới có khối lượng cơ nhiều hơn nữ giới, vì vậy vai của họ thường rộng hơn và vuông hơn. Ngoài ra, vai của nam giới có xu hướng dốc về phía trước trong khi vai của phụ nữ có xu hướng dốc về phía sau, nhưng không phải lúc nào cũng vậy, vì một số phụ nữ có vai rộng và dốc về phía trước giống như nam giới. Mặt khác, hông là chỉ số chính để đánh giá một người có phải là ladyboy hay không. Hông của phụ nữ thường hẹp hơn, trong khi hông của ladyboy sẽ rộng hơn hông của phụ nữ trung bình. Hông của ladyboy cũng tròn hơn hông của phụ nữ trung bình, khiến họ dễ bị phát hiện hơn trong nhà vệ sinh công cộng hoặc khi đứng trên phố mà không mặc quần áo. Ladyboy có vòng eo nhỏ bất thường so với hông. Họ có thân hình đồng hồ cát, phần trên hơi lớn hơn phần dưới.
phần eo thon gọn và có đường cong ở cả hai bên. 6. Kích thước ngực. Điều quan trọng cần lưu ý là hầu hết các ladyboy đều có kích thước ngực lớn. Ngoài ra, hãy nhớ rằng nếu bạn ở Thái Lan và cố gắng tán tỉnh một ladyboy hấp dẫn, hãy nhớ rằng khe ngực mà cô ấy khoe ra không nhất thiết là thật. Bạn có thể biết điều đó bằng cách nhìn vào ngực cô ấy. Nếu nó quá lớn so với dáng người của cô ấy thì rất có thể khe ngực đó không phải của cô ấy. 7. Chân, bàn chân và mắt cá chân. Cách đi của nam giới và nữ giới thường có sự khác biệt. Ở Thái Lan, những người chuyển giới thường đi giày cao gót hoặc giày đế xuồng, cao ít nhất khoảng 3 inch, đôi khi còn cao hơn thế. Họ cũng có xu hướng đi giày hở mũi, khiến cho ngón chân của họ có thể nhìn thấy từ xa. Những người chuyển giới có ngón chân dài cong lên ở phần đầu. Ladyboys nữ tính và cân đối, nhưng không quá cơ bắp. Họ có đôi chân dài, thon thả với một chút cơ bắp săn chắc. Mặc dù một số phụ nữ có lông ở đùi, nhưng ladyboy thường không có lông ở bắp chân hoặc mắt cá chân. Thông thường, nhưng không phải lúc nào cũng vậy, mắt cá chân của họ rất nhỏ và nhỏ xíu. 8. Lông chân và tay. Lông chân và tay thường dày hơn ở nam giới, ngoài ra cũng thường to hơn so với nữ giới. 9. Trang điểm khá đậm. Phấn mắt tối màu và son môi đỏ tươi. Đây là một trong những cách phổ biến nhất mà cà thơi thể hiện bản thân qua vẻ ngoài của họ. Họ thường trang điểm phấn mắt tối màu và son môi đỏ tươi, tạo nên vẻ ngoài tổng thể tương tự như phong cách trang điểm DRAG truyền thống. 10. Những điểm sâu trên khuôn mặt. Đầu tiên, hãy nhìn vào hình dạng mắt của họ. Cà thơi thường có đôi mắt to hơn những phụ nữ khác ở Thái Lan và có hình dạng tròn hơn. Họ cũng có đồng tử to hơn và mí mắt dày hơn những phụ nữ khác ở Thái Lan, với phấn mắt tối màu làm nổi bật hình dạng đôi mắt của họ. Tiếp theo, hãy nhìn vào lông mày. Cà thoi thường có lông mày dày được chăm sóc kỹ lưỡng và được trang điểm hoặc xăm. Họ cũng có xu hướng trang điểm nhiều hơn cho lông mày so với những phụ nữ khác ở Thái Lan. Lông mày của phụ nữ thường cao hơn và có nhiều khoảng trống hơn giữa mắt và lông mày. Mặt khác, nam giới thường có đường chân tóc cao hơn nữ giới. Nam giới có một đường xương nằm ngang phía trên lông mày, trong khi phụ nữ có trán phẳng và mịn hơn nhiều. Nếu bạn nhìn thấy ai đó có những đặc điểm này, rất có thể họ là một người chuyển giới. 11. Chơi đùa với mái tóc của họ. Những cô nàng chuyển giới hầu như luôn luôn nghịch tóc vì họ không quen với việc này và khá ngại ngùng về điều đó. 12. Thái độ. Những cô gái chuyển giới rất thân thiện, hào phóng và luôn sẵn sàng giúp đỡ. Bạn sẽ thường thấy họ mỉm cười rạng rỡ với người qua đường khi họ chào đón họ nồng nhiệt. Điều đáng chú ý là các cô gái chuyển giới luôn đi thẳng lưng và ngẩng cao đầu, trong khi phụ nữ thường khom lưng hoặc cúi đầu khi đi hoặc ngồi. Ngoài ra, họ còn thể hiện phong cách quá nữ tính. 13. Vị trí. Kiểm tra bản đồ thành phố mà bạn đang ghé thăm và nói chuyện với người dân địa phương trước khi ra ngoài, đặc biệt là ở Bangkok, Pattaya và Phuket. Ví dụ, quận Soi 6 ở Pattaya nổi tiếng với nhiều quán bar, nơi bạn có thể tìm thấy nhiều gái gọi nữ. Ngược lại, Soi 6/1, chỉ cách đó vài feet, nổi tiếng với các quán bar ladyboy. 14. Yêu cầu cô ấy xuất trình chứng minh nhân dân. Không có phương pháp nào ở trên là hoàn hảo. Tất cả đều mang tính chủ quan và có thể thay đổi tùy từng trường hợp. Phương pháp duy nhất hoàn hảo là chỉ cần yêu cầu họ xuất trình chứng minh nhân dân. Ngày nay, tất cả các thẻ căn cước của Thái Lan đều bằng tiếng Thái và tiếng Anh. Vì vậy, nếu bạn yêu cầu xuất trình căn cước công dân, bạn có thể nói rằng bạn yêu cầu để kiểm tra tuổi và gặp một người nào đó. Bạn sẽ có câu trả lời. Cuối cùng, giống như người dân địa phương, hãy tôn trọng những cô gái chuyển giới. Họ là con người và nên được đối xử như vậy. Nếu bạn không muốn làm gì với họ, hãy từ chối một cách lịch sự như bạn sẽ làm với một cô gái thực sự. Nên có cách cư xử đúng đắn, tránh xúc phạm và tránh cãi nhau với họ. Bởi ladyboy thường tụ tập theo nhóm và có thể gây ra các cuộc ẩu đả trên phố, với những hậu quả không mong muốn và chỉ làm hỏng kỳ nghỉ của bạn. Video hôm nay đến đây là kết thúc.
Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.